Ai là tiếp viên hàng không thì lên máy bay. Mình là tiếp viên hàng không, mình sẽ lên máy bay. Mình là Nobita, mình cũng muốn đi máy bay. Nobita đây không phải phương tiện của cậu, hãy chờ đợi thêm. Ai là báo thù hãy cùng tôi lên chiếc xe đua này. Mình là Sunio, mình là báo thù, mình sẽ lên xe. Tớ cũng muốn lên xe, ai cho mà cậu lên. Tôi cấm các cậu nhấn like và đăng ký để Nobita bị bỏ lại đây mãi mãi nhé. Cậu chủ Nobita hãy lên xe về biệt thự ạ. Là ai đã nhấn like và đăng ký giúp Nobita vậy hả?